35 quan điểm làm giàu từ suy nghĩ về thành công của Napoleon Hill. Thông qua cuốn sách dạy làm giàu bán chạy nhất mọi thời đại Think and Grow Rich, suy nghĩ và làm giàu, Napoleon Hill được xem là người có ảnh hưởng lớn lao đến những người thành công. Napoleon Hill là ai? Napoleon Hill sinh ra trong một gia đình nghèo khó, mất mẹ khi mới lên 10, đến năm 13 tuổi thì bắt đầu viết lách. Càng về sau, quan điểm từ ngòi bút của Napoleon Hill càng được mọi người yêu thích và trở thành nguồn động lực to lớn cho người dân Mỹ. Một lần, Napoleon Hill được giao cho công việc viết lại hàng loạt câu chuyện thành công của những người đàn ông nổi tiếng. Từ công việc này, ông đã có cơ hội gặp gỡ và lắng nghe công thức thành công của hơn 500 người khác nhau như Thomas Edison, Alexander Graham Bell, Henry Ford, M. Gates, Charles M. Schwab, Theodore Roosevelt, William O'Reilly Jr., John Wanamaker, William Jennings Bryan, George Eastman, Woodrow Wilson, William H. Taft, John J. Rockefeller, F.W. Wallace, Benjamin Randolph. Sau đó, Napoleon Hill đã nghiền ngẫm và suy nghĩ về những câu chuyện cũng như quan điểm của những người mà ông được tiếp xúc trong suốt hơn 20 năm, để rồi cho ra đời cuốn sách tự lực vô cùng đắt giá Think and Grow Rich, suy nghĩ và làm giàu. Nhờ quyển sách này mà nhiều người đã có suy nghĩ khác đi và thiết lập được định hướng mới cho con đường thành công của mình. Cùng điểm lại những câu nói hay của Napoleon Hill về thành công để có thêm hành trang cho con đường chinh phục ước mơ của mình bạn nhé. 1. Khi một người thực sự muốn làm điều gì thì vẻ ngoài của họ sẽ thể hiện ra điều đó. 2. Một thiên tài chỉ đơn giản là một người đã chiếm hữu hoàn toàn tâm trí của mình và hướng nó tới những mục tiêu do chính mình lựa chọn, mà không cho phép những tác động bên ngoài làm nản lòng hay đánh lừa anh ta. 3. Bất cứ ai chiến thắng trong bất cứ lĩnh vực nào phải sẵn lòng cắt bỏ mọi nguồn rút lui. Chỉ khi làm như vậy, bạn mới có thể đảm bảo duy trì trạng thái tâm tình được gọi là khao khát chiến thắng mãnh liệt, thứ cần thiết để thành công. 4. Khao khát là điểm bắt đầu của mọi thành tựu, không phải hy vọng, không phải mong muốn, mà là nỗi khát khao sâu sắc không ngừng rung động đến mức làm mờ đi mọi thứ. 5. Thành công đến với người có suy nghĩ thành công, thất bại đến với người cho phép họ có suy nghĩ thất bại. 6. Điểm khởi đầu của mọi thành quả là khát vọng. Hãy giữ trong tâm trí điều này. Khát vọng yếu ớt mang đến thành quả yếu ớt, cũng như một chút lửa chỉ tạo một chút nhiệt. 7. Hãy nhớ rõ rằng không gì có thể mang đến cho bạn thành công ngoại trừ chính bản thân bạn. 8. Để loại bỏ một thói quen, hãy tạo ra một thói quen mới để thay thế. 9. Có thể bạn phải trải qua nửa cuộc hành trình để nhận ra rằng cuộc đời bạn, chính nó, thực chất là quá trình tự chinh phục bản thân. 10. Chiến thắng đầu tiên và vinh quang nhất là chiến thắng bản thân mình, còn đầu hàng bản thân được xem là điều tồi tệ và đáng xấu hổ nhất. 11. Người thành đạt trở nên thành công chỉ bởi vì họ hình thành thói quen suy nghĩ về thành công. 12. Bất cứ điều gì tâm trí của con người có thể quan niệm và tin tưởng, nó có thể đạt được. 13. Giữa nghèo đói và giàu sang không có sự thỏa hiệp. Con đường dẫn tới nghèo đói và giàu sang luôn ngược chiều nhau. Nếu bạn luôn mong muốn giàu có, bạn không được chấp nhận cảnh nghèo đói hay những gì liên quan đến đói nghèo. 14. Những thành tựu vĩ đại nhất của nhân loại đầu tiên chẳng là gì hơn ngoài những giấc mơ trong tâm trí người biết rằng giấc mơ là hạt giống của mọi thành tựu. Khát vọng mãnh liệt muốn khẳng định mình và hành động chính là điểm bắt đầu, nơi mà người mơ lên đường. 15. Chỉ ước mơ không đem lại giàu có, nhưng khi tâm trí luôn luôn mong muốn giàu có, lập nên kế hoạch cụ thể để đạt được nó, kiên trì thực hiện theo kế hoạch thì bạn sẽ trở nên giàu có. 16. Sự trì hoãn là thói quen xấu để lại cho tới ngày kia điều đáng lẽ ra nên được làm vào ngày hôm kia. 17. Nếu bạn không thể làm những điều lớn lao, hãy làm những điều nhỏ bé theo một cách tuyệt vời. 18. Đừng chờ đợi, sẽ chẳng bao giờ tới thời điểm hoàn toàn phù hợp. Hãy bắt đầu từ nơi bạn đang đứng, với bất cứ nguyên nào bạn đang có, và rồi bạn sẽ tìm được những tài nguyên tốt hơn trên đường đi. 19. Hãy nói với thế giới điều bạn định làm, nhưng đầu tiên hãy thể hiện. Điều này cũng tương tự như câu nói hành động,
chứ không phải lời nói, mới là điều quan trọng. 20. Cuộc đời giống như một ván cờ và đối thủ của bạn chính là thời gian. Nếu bạn do dự trước khi di chuyển hay lơ đãng không di chuyển những quân cờ quyết định, quân cờ của bạn sẽ bị thời gian ăn hết. 21. Thành công của cuộc đời phụ thuộc vào hạnh phúc, và hạnh phúc không thể tìm thấy theo cách nào khác ngoài sự phụng sự được tiến hành với tình thương yêu. 22. Hầu hết những người vĩ đại đã đạt được thành công lớn nhất của họ một bước sau thất bại lớn nhất của họ. 23. Kiên trì, bền bỉ và mồ hôi tạo thành một liên minh không thể đánh bại để thành công. 24. Không gì có thể thay thế được sự bền bỉ. Người biến sự bền bỉ thành khẩu lệnh của mình phát hiện ra, lão già thất bại cuối cùng sẽ trở nên mệt mỏi và bỏ đi. Thất bại không thể ứng phó sự bền bỉ. 25. Không ai có thể khiến bạn ghen tị, tức giận, thù hận hay tham lam, trừ phi bạn cho phép điều đó. 26. Người bỏ cuộc không bao giờ thành công, người thành công không bao giờ bỏ cuộc. 27. Bạn làm chủ vận mệnh của mình. Bạn có thể ảnh hưởng, định hướng và khống chế môi trường của bản thân. Bạn có thể khiến cuộc đời của mình trở thành như bạn mong muốn. 28. Kỷ luật tự thân bắt đầu bằng việc làm chủ những suy nghĩ của mình. Nếu bạn không kiểm soát điều mình nghĩ, bạn sẽ không thể kiểm soát điều mình làm. 29. Việc bỏ bê không mở rộng tầm nhìn đã khiến một số người cứ mãi làm một việc suốt cả đời. 30. Mọi nghịch cảnh, mọi thất bại, mọi đau đớn đều mang trong nó hạt giống của một lợi ích bằng nó hoặc lớn hơn. 31. Người làm nhiều hơn những gì mình được trả công rồi sẽ được trả công nhiều hơn những gì mình làm. 32. Tôi luôn tin rằng người ta nên làm hết sức của mình, dù mình được trả bao nhiêu tiền, hay mình phục vụ bao nhiêu người, hay những người mình phục vụ thuộc tầng lớp nào. 33. Nỗi thất vọng trong tình yêu thường đàn ông sa vào rượu chè, và phụ nữ tiến tới sự suy sụp, và điều này là bởi phần lớn người đời chưa bao giờ học được nghệ thuật trút những xúc cảm mạnh mẽ nhất của mình vào giấc mơ có bản tính xây dựng. 34. Quan điểm là món hàng rẻ nhất thế gian. Ai cũng có cả mớ quan điểm sẵn sàng nhồi nhét cho bất cứ ai sẽ chấp nhận chúng. Nếu bạn bị ảnh hưởng bởi các quan điểm khi bạn lập quyết định, bạn sẽ không thành công trong bất cứ chuyện gì. 35. Chừng nào bạn còn chưa tạo thành thói quen nói lời tử tế với người bạn không cảm phục, bạn sẽ không có cả thành công lẫn hạnh phúc. Bạn thấy đó, điều đầu tiên để thành công chính là từ trong suy nghĩ. Chỉ cần bạn dám nghĩ lớn, dám hành động, bền chí và không từ bỏ thì ắt một ngày sẽ gặt hái được thành quả lớn.